Vệ Yến Uyển bị thất sủng, mặc dù là phi vị nhưng chi tiêu ấn theo chức quan nữ tử. Yến Uyển thất sủng, thất công chúa được Dĩnh Tần nuôi dưỡng. Không phải nàng không nghĩ ra cách để phục sủng, nhưng mỗi lần nhắc tới thì đều bị Tiến Trung cự tuyệt. Nương nương tội gì mà phải đi vào đường này? Lần trước nô tài không cẩn thận nói một câu thì hoàng thượng liền liếc mắt nhìn nô tài. May mắn sư phụ không nghe thấy. Lúc đó hoàng hậu nương nương cũng không có ở bên cạnh, nếu không nô tài đã mất mạng rồi. Nàng cũng không phải không đi cầu xin Thái hậu, nhưng Thái hậu chỉ đóng cửa không gặp. Chỉ có Phúc Gia bước ra nói, Thái hậu giữ lại nương nương cũng chỉ là vì muốn ở bên cạnh hoàng thượng có một người dịu dàng góp lời, chứ không muốn nương nương làm ra những chuyện như vậy. Cuối cùng nương nương tự ý hành sự xuống tay. Nương nương và Ngạch nương nương đã làm náo loạn hậu cung rồi. Bây giờ Thái hậu dốc lòng tu Phật, không muốn nghe những chuyện bẩn như vậy, cho nên nương nương cũng không cần đến thỉnh an nữa. Yến Uyển cũng nghĩ đến cách hát lại côn khúc để nhắc tới cái ân ngội và thương tiếc ngày xưa, nhưng mà nàng mới mở miệng bắt đầu hát thì Dĩnh Tần lại phái người đến nói, lệnh phi đừng hát côn khúc vào lúc này. Thất công chúa do nương nương sinh ra không thể nghe được tiếng động. Nếu thất công chúa khóc lên, hoàng thượng trách tội thì Dĩnh Tần nương nương của chúng ta phải bẩm báo thế nào đây? Dĩnh Tần mệt mỏi vất vả thay cho nương nương, nhưng nương nương lại khoái hoạt như vậy. Nếu hoàng thượng biết được thì trách phạt nương nương thế nào đây? Yến Uyển nghe Mama nói lời chính nghĩa như vậy thì cũng chỉ phải ngượng ngùng ngậm miệng lại mà cười nói, Dĩnh Tần muội muội đang nuôi hài tử, sợ là không quen, bổn cung có tự tay làm ít xiêm y, thỉnh Mama hãy mang đến cho công chúa. Thiên Mama mỉm cười đầy mặt nhưng lại không chịu chăm trước. Dù hoàng thượng chưa nói rõ, nhưng nội vụ phủ đều biết chuyện. Tuy nương nương có chức phi, nhưng việc chi tiêu của nương nương đều ấn theo chức quan nữ tử. Bản thân nương nương còn đang vất vả thì cần gì phải bận tâm công chúa. Mọi chuyện đều có Dĩnh Tần lo liệu hết rồi. Cố gắng nhẫn nhịn, rốt cuộc cũng có cơ hội. Qua lễ Trung Thu là Tết Trùng Dương, lục cung họp mặt thỉnh an Thái hậu ăn mừng. Tất nhiên hoàng đế cũng tới. Nàng mơ hồ nhớ rõ cái ngày Trùng Dương hoa cúc nở, cái vị thư phi kia chỉ bằng một khúc thanh ca mà Diệp Hách Na Lạp Ý Hoan đã bước lên mây. Tết Trùng Dương là ngày 9 tháng 9 âm lịch. 2 ngày trước lễ, Yến Uyển đã chuẩn bị, nhưng nội vụ phủ vẫn chưa mang xiêm y mới đến cho nàng. Nàng đành mặc lại bộ xiêm y cũ. Xuân Thiền thấy vậy liền khuyên nhủ, nương nương, 2 bộ xiêm y này là của năm ngoái chế tạo. Năm mới này, nội vụ phủ vẫn chưa đưa tới. Nàng biết Xuân Thiền đang khó xử, nàng cũng đang thất sủng, nội vụ phủ cũng không còn đưa tới xiêm y trang sức quý giá. Duy chỉ còn lại 2 bộ xiêm y mới này là đồ cũ của năm ngoái. Từ khi Hiếu Hiền hoàng hậu qua đời, nữ nhân trong chốn hậu cung cũng không còn chịu đựng cái giản đơn nữa. Ngay cả hoàng đế cũng là người yêu thích xa hoa, hắn thích các nàng phải như đóa hoa nở rộ. Mỗi một đóa hoa đều phải đủ màu sắc mê ly. Ngày hôm nay phải có bộ dáng khác ngày hôm qua. Như Ý cũng vậy, nàng là nữ nhân có nhiều cẩm tú nhất trong hậu cung, vật hiếm lạ gì cũng phải thấy qua, cái gì cũng phải dùng, rất ít khi nàng trang điểm đơn giản, cho nên thường ngày đám tần phi thỉnh an nàng thì đều thấy nàng luôn luôn tinh xảo. Nếu để người khác thấy Yến Uyển, chắc hẳn nàng sẽ bị chê cười. Nữ nhân tranh tài khoe sắc, cho nên toàn bộ đều phải tính toán chi ly. Dài một tấc, ngắn một phần, ngay cả cái nhỏ vụ lặt vặt cũng vô cùng nghiêm túc, tận tâm tận lực. Cho nên Yến Uyển càng thêm tỉ mỉ. Tuy xiêm y là đồ cũ, nhưng nàng vẫn còn hoa điền phỉ thúy, chỉ cần dụng tâm thì sẽ không có ai dám khinh thường nàng. Mà bây giờ tuy thân phận nàng là chức phi, nhưng lại phân lệ quan nữ tử, cho nên nàng không thể trương dương. Không dễ dàng gì nàng có được cái cẩm bào ngân văn, thêu hình hoa hồng ngậm nụ hoa cúc, lại có hoa điền phỉ thúy giảo ti loan phượng màu xanh nhạt, lại có cây trăm điểm xuyết, thúy lưu thạch mễ, cho nên trong nàng có vẻ diễm lệ dịu dàng.
Lúc Yến Uyển trang điểm xong, nàng ngẩng cổ ngóng trông Liễn Kiệu đến. Ai ngờ nàng thấy Tiến Trung đang khó xử đầy mặt đứng chờ. Hắn đứng cọ giày ở trước cửa, không dám lại gần. Yến Uyển hoan hỉ nói: Tiến Trung, hoàng thượng lệnh cho ngươi đến đón bổn cung sao? Tiến Trung chua xót lắc đầu. Hắn nhìn Yến Uyển nói: nương nương đừng phí tâm vào chuyện này. Đêm nay là đêm dạ yến trùng dương, nương nương cũng không cần phải đi. Yến Uyển nhất thời nóng nảy, nàng vội bước ra ngoài. Sao lại không đi chứ? Hôm nay là ngày lục cung gặp nhau, bổn cung muốn kính rượu dập đầu trước Thái hậu, hoàng thượng cũng sẽ đến nữa. Tiến Trung càng lúc càng sợ hãi, lắp bắp nói: nương nương, đêm nay là đêm dạ yến, chỉ sợ nội vụ phủ không sắp ghế cho nương nương. Nương nương... Cứ như là nước lạnh tháng chạp đổ lên đầu xuống, lạnh lẽo thấu xương. Dưới chân nàng lảo đảo, dường như muốn ngã xuống. Tiến Trung vội vàng đỡ lấy. Nương nương, lần tới sẽ đi, nếu không có thì sẽ lần tới nữa. Yến Uyển không chịu đã mất hết hy vọng, cho nên nàng nắm chặt áo Tiến Trung, si ngốc hỏi: là hoàng thượng cố ý cho ngươi đến nói với bổn cung như vậy sao? Tiến Trung lắc đầu: không phải, là nô tài sợ nương nương không biết, mà để cho người khác chê cười. Yến Uyển nắm chặt Tiến Trung không buông, hai mắt nhìn chằm chằm. Tiến Trung, có phải không còn cách nào khác hay không? Gặp mặt thì sẽ còn có 3 phần tình, hoàng thượng gặp bổn cung thì cũng sẽ tha thứ cho bổn cung. Người hãy nghĩ cách để cho bổn cung có thể đi đến dạ yến trùng dương, có được không? Đôi mắt Tiến Trung trắng dã, bất đắc dĩ nói: nương nương, nô tài chỉ là một tên hầu hạ thấp kém, thì có thể nghĩ ra cách gì chứ ạ? Số ghế trong đêm dạ yến trùng dương là do hoàng hậu nương nương bày định rồi cho hoàng thượng xem qua. Lúc đó hoàng thượng không có ý kiến gì. Nếu nương nương đi, chẳng phải là làm hoàng thượng phật ý sao ạ? Hắn dứt lời liền vội vàng nói: nô tài vẫn còn có chuyện nên xin lui về trước. Nếu hoàng thượng mà biết nô tài đến báo tin cho nương nương thì chỉ sợ nô tài chịu trách nhiệm không nổi. Xuân Thiền vội bước lên đỡ lấy Yến Uyển. Nàng ngồi si ngốc thẫn thờ, dường như muốn ngất đi.